Chào tất cả các bạn nha. Hôm nay phải về thẳng nữa mà gió lớn quá. Con này chiến dông luôn nha. Dần chiều rồi quá. Ba con rớt hết rồi, còn con dằn kiều ghê quá ghê. Gió lớn quá, kiều như máy bay vậy. Quá cổ gió. Ồ, đại bàng, đại bàng. Mới lên là giặt rồi. Lên là giặt bay xuống rồi. Chịu không nổi, chịu không nổi. Điểm nổi nha các bạn, nó lên là giặt xuống rồi á. Kia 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 đại bàng kia, khớp sườn luôn, khớp sườn luôn xuống. Gầy quá, gầy quá, gầy quá, gầy quá, gầy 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 gầy. Quá cỡ. Con đại bàng kia khớp xương luôn rồi. Cong cánh luôn. Gió quá vậy. Bớt rồi, bớt gió rồi. Bớt gió rồi. Giờ nó bứt văng luôn rồi. Bứt văng luôn rồi. Một con. Còn một con. Giảm gió rồi. Gơi thiệt. Con này là chịu gió lắm đó mà còn nhào luôn. Kéo lèo quá ngang rồi còn nhào luôn. Tới rồi đó. Dân rè luôn mà. Im luôn á. Được chưa? Bằng lên chết nha. Cột văng lại rồi đó. Sao vậy? Đó, tiếp một con khủng nữa. Con này cũng chịu gió lắm đó. Ơ, hợp leo, hợp leo. Rồi, xuống luôn. Một con này thôi. Con này chiến đấu thôi. Thank you.
tới rồi đó. Đó. Ui. Sao hộp đèo hoài vậy? Đèo cao quá hả? Cho tới. Lớn luôn nha. Xuống luôn. Ồ, kỳ quá. Lên gió giật không. Tiếp một con thấn nữa. Gió giật quá nha. Chích chặt vô con cây rồi. Xuống được không sao. Một con duy nhất. Tiếp một con đại bàng đó. Con cây không hả? Rồi xuống đất luôn. Lên. Yếu gió nha. Xuống luôn. Tiếp tục. Thẳng nữa. Thèm cái bụi cây đó không à. Lên là cứ dùng ngọn cây đó à. Kỳ thật chứ. Dính nhiều ngọn cây luôn rồi. Ý da. Sức cả rồi. Tiếp em nữa. Hồng hả? Hồng xanh hả? Hồng xanh hả? Hai em luôn. Hết gió rồi, gió yếu quá, lèo ngang quá, gió yếu quá không lên được. Rồi, rất hết. Chuyện này nãy giờ ta 3-4 lần rồi mà lên không được ta. Hết gió rồi. Chỉnh lèo ngang quá mà hết gió thì nó hạ. Để lèo cao thì gió mạnh thì nó giật. Đó. Lên được 2 con nữa rồi đó. Con này nữa nè. Rồi, 3 con zombie luôn.
xuống, xuống. Chặt quá. Thôi rồi. Lên lại, lên lại, lên lại. Xuống luôn. Con này chịu rồi. Con này với con này được á. Hai con. Hai con là ngon lành rồi đó. Gió yếu lại rồi, không mạnh lắm. Tiếp một con nữa. Lên, không lên. Đó. Chịu gió lắm mới đèn ra đây. Ba con. Rồi, rồi. Gió chuẩn bị mạnh tới đó. Yếu gió rồi. Tiếp con đại bàng nữa. Lắc dữ à. Lè ngang quá. Bạn này nó cũng ngon hết chứ. Chưa gặp gió chưa biết. Chưa đụng gió chưa biết. Đụng gió mới biết. Báo. Đó, bà đang quay nè. Nè coi nè. Nè coi nè, để con nè, nhìn nè. Thấy không?
diều độc lạ đó. Gì đó? Độc lạ. Độc lạ. Ừ. Cái gì độc lạ này? Có cái gì độc lạ này xin nó nhau vậy? Ừ, gió quá. Hết gió chưa? Quá nó nhào, chịu không nổi. Ba. Cái gì này kìa, mở chưa? Nó mở chưa ba? Hả? Nó mở chưa? Mệt. Nó mở rồi. Dạ, con Ngọc chừng ba cũng mệt luôn. Thì vô nha, nắng nha. Vô coi. Ừ. Đông đại á. Sáu con lên được, sáu con rồi đó. Một con hộp, một con hộp. Quá đảo luôn. Xuống ngọn cây, xuống ngọn cây, xuống ngọn cây. Lên lại ha. Một con rơi tự do. Sáu con. Sáu con, sáu con. Đảo quá. Rồi, xuống một con rồi. Hết gió à, gió lấn lờ hết rồi. Ê ê, giỡn hoài. Con này là bay cao nhất. Lắc đi. Rung đi. Còn có bốn con. Đó. Ngồi tay đó. Tới mạnh đó. Nó kỳ đáo luôn.
Xanh xanh trắng đỏ này cũng nổi. Con này mới nổi không nè. Đỏ đen vàng xanh gì tùm lum. Dành thì ghê chưa. Thấy gà dữ rồi, thấy có bầy gà con dữ rồi, nó nhào, nó nhào. Nó nằm ở đâu ở bên, nó nằm ở đâu bên chúng nó đi. Ba coi cái này xong ba chúng nó, ba phóng ba nó mất chụp hả? Chụp đi ba. Con nhào nữa, đây một con nhào đó, hai con nhào luôn, hai con nhào luôn, hai con nhào luôn, quá trời luôn. Gió tới rồi, nhào. Con đang ở lên chút bên đây luôn rồi. Nhào, nhào. Mông khoa, mông khoa. Nhào, quá trời luôn. Gió giật, gió giật. Gió giật mạnh quá. Dơi con. Ngồi im mau quay nè. Hay quá. Hay quá. Hay quá. Quá trời luôn, dân kêu luôn. Ghê thiệt. Con im coi. Ba có gì nó đi đâu mà. Xuống. Rồi con đại bàng đỏ đen xuống rồi. Con đại bàng. À, nhào xuống. Con đại bàng ở đâu hả? Gió nhào xuống. Rồi xong nó xuống nó nằm xuống luôn. Xong rồi. Xong. Đứng dậy, đau dọ quá. Vô đi con. Vô. Cái gì dép con với ai ta? Dưới đây có con dừa sáo nè, với con dừa thẩn nè. Hai con này gan dữ. Quá dần quá kêu lớn luôn. Này chịu gió dữ. Này với con này chịu dữ à. Lớn lên tới coi hết cỡ luôn. À, 12x luôn nha. À, rồi thôi video mình đến đây kết thúc các bạn ơi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Rồi.
nhớ bấm đăng ký kênh ủng hộ mình với nha. Rồi chào tạm biệt.